hạnh phúc quá. Nghe tin Đức Phật trở về, tôn giả Moggallana cùng các vị trưởng lão Konanya, Asaji, Jasa, Nadi Kassapa, Gaya Kassapa đồng đến đảnh lễ và vấn an sức khỏe của Ngài. Rồi sau đó lần lượt chư tỳ khưu trong tu viện và lác đác các nơi tìm đến. Đức Phật phải mất hết mấy ngày để giáo giới, nhắc nhở nếp sống kỷ cương phạm hạnh. Đức vua Seniya Bimbisara cùng hoàng hậu Vedi và một số quan cận thần vui mừng đến đảnh lễ và thăm hỏi chuyến về thăm quê hương của Ngài. Thấy các ông hoàng Sakya xuất gia, Đức vua rất cảm động hoan hỷ. Ông cũng đặc biệt nắm tay ân cần bình rịnh chú Saji Raula. Khi Đức vua gợi ý muốn cúng dường bất kỳ loại tứ sự nào, Raula đều lắc đầu từ chối, bảo là đời sống sa môn lấy tri túc và thiểu dục làm hạnh phúc. Nghe vậy, Đức vua vừa ái ngại, vừa kính trọng, vừa thương cảm, chạnh nghĩ đến con trai của mình, hoàng tử Ajatasattu, không biết được mấy phần của Raula. Chương trình an cư kiết hạ năm thứ 3 tại Trúc Lâm được hai vị đại đệ tử và các vị trưởng lão hoạch định rồi đệ trình lên Đức Phật. Ngài không bổ sung gì, chỉ lưu ý dành nhiều thì giờ để giáo giới các vị tân tỳ khưu. Riêng Đức Phật, Ngài đã mất trọn nửa tháng vào các buổi chiều để thuyết giáo, hướng dẫn cặn kẽ thiền định và tuệ quán cho nhóm quý tộc Sakya. Các thầy tỳ khưu quý tộc dòng Sakya ban đầu thật là khó khăn khi thích ứng với đời sống mới, nhưng qua một tháng sau, ai cũng tìm được sự an lạc thảnh thơi. Đức Phật biết sự diễn tiến trong đời sống tu tập của họ, nên bao giờ Ngài cũng thuyết những bài pháp hỗ trợ đúng lúc đúng thời. Tỳ khưu Pariya sau khi nắm được đề mục từ Thế Tôn, ông tin cần tu tập. Đêm kia ngồi dưới gốc cây đi sâu vào định, ông cảm nhận một niềm phúc lạc vô biên chưa hề có trong đời. Hoan hỷ quá, ông thốt lên: ôi hạnh phúc quá, hạnh phúc quá. Lúc ấy trời khô ráo dưới ánh trăng mờ. Nhiều vị tỳ khưu hành thiền gần đấy nghe được, biết là lời cảm thán của vị cựu tổng trấn uy danh một thời. Họ tưởng rằng vị tân tỳ khưu Pariya không kham nổi cuộc sống cơ cực của sa môn, tưởng nhớ đến đời sống ngũ dục sa hoa vương giả cũ, nên trình lại với Đức Phật mong nhờ Ngài quan tâm sách tấn. Chiều hôm sau buổi pháp thoại, Đức Phật nói với Pariya: có phải thế không này Pariya, đêm hôm qua trong lúc thiền tọa, ông đã bất giác thốt lên: ôi hạnh phúc quá, hạnh phúc quá. Điều ấy là đúng sự thật hay không đúng sự thật? Quả đúng như thế, bạch Đức Thế Tôn. Tại sao ông lại thốt lên cảm hứng ngữ như thế? Hãy trình bày lý do cho hội chúng cùng nghe. Bạch Đức Thế Tôn, hơn 10 mấy năm làm tổng trấn, cai quản suốt cả vùng lãnh thổ phương Bắc Sakya, đệ tử đã từng thao thức trăn trở ngày đêm. Bên ngoài thì giữ yên lãnh thổ, đánh dẹp các toán thổ phỉ hung bạo. Bên trong thì làm thế nào cho dân chúng có được cuộc sống bình yên, cơm no áo ấm. Tuy nhiên, giàu sang phú quý và quyền lực có thể làm cho tâm địa của người dễ sinh hư hỏng. Do vậy, thù trong giặc ngoài làm cho đệ tử luôn luôn nơm nớp lo sợ. Mặc dầu quân túc vệ canh gác suốt ngày đêm, kể cả các vị quan thân tín nhất cũng phải đề phòng phản trắc láo lường, đục khoét của công, tham nhũng hối lộ của giới chức quyền thuộc quyền. Không những có thể nguy hại đến tánh mạng của đệ tử, mà còn nguy khốn cho cả vương quốc. Sợ hãi, bất an là tâm lý thường trực. Phiền não lo lắng, nghi kỵ luôn chập chờn trước mắt như một ám ảnh ngày cũng như đêm. Bạch Đức Thế Tôn, đệ tử đi xuất gia không phải do tự nguyện, mà dường như bị ép buộc bởi lời hứa với vương tử Anuruddha. Tuy nhiên, vì uy đức của Thế Tôn, vì giáo pháp nhiệm màu mà đệ tử được nghe, vì cảm mến tâm hồn thánh thiện của Anuruddha, nên đệ tử đã khẳng khái phất tay từ bỏ tất cả. Đêm hôm qua,
Giữa nửa khuya thanh vắng, đệ tử cảm nhận một sự thanh thản chưa từng có ở trong đời. Ngồi một mình, đệ tử thấy rõ mình chẳng có gì để mất, chẳng có gì để sợ, chẳng có gì phải quan tâm lo lắng, đề phòng. Hoàn toàn rỗng rang, thanh bình và tự tại. Với ý nghĩ như vậy, đệ tử đi vào thiền định một cách dễ dàng, đi vào các tầng thiền một cách ổn định vững chắc. Thế rồi các trạng thái hỷ lạc, nhất tâm, chúng tẩm mát no đầy thân tâm của đệ tử, làm cho đệ tử cảm nhận sâu sắc tế vi thậm mật hạnh phúc của thiền duyệt. Chính lúc ấy không dừng được, đệ tử đã thốt lên cảm hứng ngữ kia, đã làm cho huynh đệ phiền lòng, làm cho Đức Thế Tôn phải quan tâm. Đệ tử cảm thấy mình có lỗi vậy, kính xin Đức Thế Tôn và đại chúng cho đệ tử được sám hối. Sau lời tự sự gan ruột của tỳ khưu Pariya, hội trường chợt yên lặng như tờ. Ai cũng nhìn vị cựu tổng trấn bằng tia mắt kính trọng và đầy thiện cảm. Đức Phật mở lời tán thán ông hoàn toàn không có lỗi, mà ngược lại, câu chuyện này cần phải được tán dương và kể lại cho nhiều người nghe, để mọi người cùng thấy rằng quyền lực, danh vọng, địa vị chỉ đem đến lo lắng, sợ hãi, bất an và đau khổ, và chỉ có đời sống khước từ, xả ly, vô sản bần hàn, độc cư thiền định mới đem đến an bình và hạnh phúc thật sự. Thời gian sau, nhờ miên mật công phu gia công thiền quán, tỳ khưu Pariya đắc được tâm minh, làm xong những việc cần phải làm của sa môn hạnh. Trong lúc đó, tỳ khưu Nanda chứng quả vị nhập lưu, tỳ khưu ni Anuruddha có được thiên nhãn thông, tỳ khưu Kimbala và Phaga đắc A La Hán quả, tỳ khưu Devadatta không đắc thánh quả nào nhưng lại đắc được ngũ thông. Riêng tỳ khưu Upali, người thợ cạo, không đắc được gì cả, nhưng luôn được đại chúng khen ngợi về oai nghi cử chỉ, tôn trọng các điều học, được chế định một cách nghiêm túc, không có một khuyết điểm nào về giới hạnh. Vậy là tất cả họ đã đặt được những bước chân an toàn và vững chắc trên mảnh đất của giáo pháp.